Xin chào quý anh chị em và các bạn đến với kênh chia sẻ kiến thức tư vấn lắp đặt thiết bị điện nước của mình. Với kinh nghiệm 10 năm trong thi công lắp đặt cũng như là kinh doanh thiết bị điện nước thì mình có một chút kinh nghiệm muốn chia sẻ với tất cả mọi người. Hiện tại mình đang có tại cửa hàng kinh doanh điện nước của mình. Đây là thiết bị điện, thiết bị nước rất là nhiều mọi người nhé. Đây là hàng kim khí này. Đây là thiết bị dạng đông Panasonic. Thiết bị Panasonic. Còn đây là thiết bị độ ống nhiệt. Mọi người ai có nhu cầu cần tư vấn về vật tư thiết bị điện nước thì vui lòng để lại tin nhắn dưới phần bình luận. Mình sẽ trả lời tất cả các câu hỏi của mọi người. Thì trong video ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu với mọi người một cái sản phẩm khá là ok. Đây mọi người nhé. Đây là cái Phích Siêu Tải này. Công suất là 3000W này, 3 kg điện mọi người nhé. Chịu tải rất là ok. Đây là phích dương này, còn đây là phích nối âm. Đó, hai cái phích này thì trong video này mình sẽ hướng dẫn mọi người cách đấu nối. Mình sẽ sử dụng dây chịu tải 2x4 của Trần Phú để hướng dẫn mọi người cách kết nối với phích chịu tải. Hãy ấn like và đăng ký kênh để ủng hộ video của mình nhé. Xin cảm ơn tất cả mọi người.
Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Chúc quý anh chị em và các bạn một ngày tốt lành. Xin chào và hẹn gặp lại.